Sẽ có một ngày bạn phát hiện trái tim của mình không còn chật chội nữa. Trái tim bạn nhẹ bẫng. Mọi việc xảy ra, dù lớn hay nhỏ, bạn cũng sẽ dễ dàng đối diện, chấp nhận và thậm chí là tha thứ. Ai cũng có cái mình thích và không thích. Đối với món ăn, nếu cho tôi lựa chọn những món có cà chua và những món có cà rốt, tôi sẽ lựa chọn những món có cà chua. Hễ gặp những món nào có cà rốt, tôi ưa lựa chúng qua một bên. Cho đến một ngày, câu nói của một đứa em làm tôi phải suy nghĩ. Không ai sẽ thích hoài một món, và không ai sẽ ghét hoài một món. Sao chị lại không tập ăn cà rốt? Trong khi cà rốt ưu đãi nhiều dinh dưỡng và làm được nhiều món như thế. Nhưng mà trái tim của chị đâu đến nỗi khắt khe, đúng không? Tự dưng nó làm tôi tò mò. Tập bình thường với món mà mình không thích là một loại cảm giác như thế nào? Từ 100 đến 130 ngày là đã có thể nhìn thấy cà rốt như thế này và có thể thu hoạch. Mỗi người có cách chăm vườn khác nhau. Ví như ở đây, cô chủ vườn lại ít nhổ cỏ bởi vì cô muốn tụi nó sống chung với nhau. Từ đó cà rốt không ngại cạnh tranh mà phát triển và sinh trưởng tốt hơn. Tôi nhớ hồi nhỏ làm vườn với ngoại ưa nói phải nhổ bớt cỏ để tụi cây có không gian mà phát triển. Mỗi người một cách. Phải chăng tình yêu thương của mỗi người sẽ có cách thể hiện khác nhau? Tốt hay không tốt, chỉ bản thân người được yêu thương hiểu rõ và cảm nhận. Cây cỏ không phản kháng được như con người. Nó sẽ biểu hiện qua hình thái. Từ đó người chăm sẽ thay đổi cách chăm sóc. Còn đối với con người, nếu tình yêu thương không phù hợp, nếu vượt quá mức giới hạn chịu đựng, con người sẽ phản kháng. Và phương án cuối cùng có khi là trốn chạy. Tôi tự xét lại bản thân, đã bao nhiêu lần tôi trốn chạy sự yêu thương? Hay có khi ngay bây giờ tôi đang tạm thỏa hiệp bằng sự trốn chạy? Công việc nấu ăn không bao giờ là dễ cả, vì mỗi người mỗi tiêu chuẩn. Có người nghĩ một món ăn ngon đầu tiên là phải đẹp. Chỉ khi đẹp mới cảm thấy thích, mới có ham muốn ăn món ăn đó. Nhưng với người khác, một món ăn ngon là ở tấm lòng người nấu ăn và cả cách người dùng thưởng thức nó.
Mẹ vẫn rỉ rả vào tai tôi mỗi khi tôi vào bếp. Để nấu ăn ngon thì cần đặt tâm của mình vào. Nếu tâm rỗng rang và yêu thương, món ăn đó được xem như là thuốc. Mà thuốc thì dùng để chữa bệnh. Nếu mà ai cũng có đôi mắt hiểu biết và yêu thương thì thật tốt biết mấy. Mỗi lần mẹ nói như thế, tôi lại cười thầm. Tôi nghĩ mẹ lại làm quá lên. Nhưng mà hôm nay, không hiểu sao tôi lại có chút thẩm thấu rồi. Tôi không nghĩ sẽ có một ngày tôi tập quen dần với sự có mặt của cà rốt. Vậy, tập bình thường và quen dần với món mình không thích là loại cảm giác gì? Thật khó để nhận diện đó là cảm giác gì. Chỉ biết là trái tim cảm thấy nhẹ nhàng hơn và bắt đầu chấp nhận sự có mặt của nó ở bên cạnh mình.